Xin chào tất cả các bạn, ngày hôm nay mình sẽ làm một cái video theo yêu cầu của một số bạn có gửi cho mình, đó chính là chế tạo ra một bộ que đo đồng hồ vạn đa năng. Thì cái bộ que đo này mình sẽ sử dụng những thanh inox để mình làm que đo nhé. Trước tiên mình sẽ mài cái thanh inox này để cho có một đầu nó nhọn nha các bạn. Để mài cho nó đều hơn, mình sẽ sử dụng máy khoan và mình vặn vào và mình sẽ mài trên đá mài. Ở đây thì mình sử dụng luôn cái con máy cắt này và mình mài cho nó tiện. Và nó sẽ lấy được cái sự đồng đều tương đối của nó. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình mài nha các bạn nhé. Sau khi đã mài xong thì mình đã được hai cái phần que đo nhọn hoắt như thế này rồi. Đấy. Thì cái chỗ phần đuôi này của nó này mình đã đập dẹp luôn để lát nữa mình hàn dây điện cho nó dễ. Thì hai cái que đo này mình sẽ tiến hành mình lấy cái ống nhựa mềm này để lát nữa mình sẽ đưa vào đây để làm tay cầm cho nó nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành mình mang tới chỗ máy hàn, mình sẽ hàn dây điện nhé. Đây là cái dây điện của mình. Thì mình sử dụng dây điện có nõi vừa phải, không cần quá to và cũng không cần quá nhỏ. Đó. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình hàn cái dây điện này vào cái phần này nhé. Tức là cái phần kim đo đó các bạn. Rồi, sau khi mình đã hàn xong một que đo, bây giờ mình sẽ hàn tiếp theo tới que thứ hai nhé. Hàn ở đây thì mình cũng sử dụng hàn thiếc và dung dịch trợ hàn mà mình hàn thôi các bạn. Rồi sau khi mình đã hàn xong đây các bạn, mình sẽ chờ một chút để cho nó khô. Đây là hai cái que đo sau khi mình đã hàn xong thì nó rất là dính và chắc các bạn ạ. Mình sẽ kéo thử cho các bạn xem này. Đấy, rất là chắc luôn các bạn. Bây giờ tiến hành làm tay cầm cho nó nha các bạn nhé. Trước tiên thì mình sẽ lấy cái nam châm mình thử cho các bạn thấy là cái que đo này nó là được làm bằng inox nhá. Thì mình sẽ lấy một cái tua vít bằng sắt này, mình cho các bạn thấy nam châm nó hút cái tua vít bằng sắt này. Còn cái que đo này thì nó sẽ không hút, chứng tỏ là cái que đo này được làm bằng chất liệu bằng thép không gỉ và không hút từ tính. Đó. Còn cái phần ống nhựa dẻo này mình sẽ lấy cái kéo, mình sẽ cắt tại một điểm ở cái đầu này, hình tam giác vừa phải. Đấy. Mục đích của mình là cắt cái hình này để lát nữa mình sẽ lấy tay mình bóp cái đầu này cho nó nhỏ một chút các bạn. Để cho quá trình chúng ta thao tác đo đạc linh kiện gì đó thì nó sẽ gọn hơn. Sau khi mình đã bóp xong mình sẽ luồn cái ống nhựa này vào cái phần que đo này. Tiếp đến để cho cái bộ phận đầu nhọn này nó cứng hơn. Ở đây thì mình sẽ lấy một cái giấy mềm. Các bạn có thể lấy loại giấy mềm nào cũng được. Các bạn sẽ cuốn vào một cái đầu của cái que đo này. Cuốn càng chặt càng tốt nhé. Sau khi đã cuốn chặt xong thì mình đã đưa cái ống mềm này vào đây rồi và mình sẽ đã bóp chặt nó lại rồi. Mình sẽ tiến hành mình đổ vào đây một lớp keo lỏng nha các bạn nhé. Có một số bạn gọi keo này là keo dính sắt thì cũng chính là nó, hoặc là keo lỏng cũng là nó. Và mình sẽ chờ đợi để cho keo khô nhé. Trong quá trình chờ đợi keo khô thì mình lấy tay mình bóp nhé. Đấy, keo đang khô thì mình cứ lấy tay mình bóp để cho cái đầu này nó được định hình và dập khuôn nhọn của nó. Còn tại phần phía đuôi này mình sẽ nhỏ một chút để cho keo sẽ chảy vào bên trong và sẽ khô cứng cái phần đoạn bên trong còn lại. Trong quá trình đổ keo ở đây thì mình sẽ dấp ngược nó xuống để cho keo nó chảy xuống và nó sẽ nhanh khô.
Sau khi mình đã làm xong hai cái đoạn đầu này nó cứng và nhọn rồi, còn cái đoạn đuôi còn lại này mình sẽ bơm keo nhựa nóng chảy nhé. Sau khi bơm keo nhựa nóng chảy xong và nó đã khô các bạn, thì cái tay cầm này mình cầm mình uốn thì các bạn này nó rất là dẻo các bạn ạ. Đấy. Cái bộ phận đoạn đầu này thì nó lại rất là cứng, để làm tay cầm đo cho nó dễ nha các bạn nhé. Một bên thì mềm, một bên thì cứng. Đấy. Bên cứng thì sử dụng để làm tay cầm, còn bên mềm để sử dụng trong quá trình thao tác dây nó được uyển chuyển. Còn hai cái phần đuôi còn lại này mình sẽ sử dụng hai cái rắc bắp chuối. Đây, hai cái rắc này rất là thông dụng đây các bạn. Mình sẽ đưa vào đây và mình sẽ kết nối với nó bằng hai cái rắc bắp chuối này. Có một số bạn gọi là cái rắc đực thì cũng là nó. Cũng tùy theo một số nơi thì có một số tên gọi khác nhau. Nhưng mà ở đây mình gọi là rắc bắp chuối. Rồi, như vậy là mình đã hoàn thành que đo. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm vào cái đồng hồ đo vạn năng này. Mình sẽ đo thử cho bạn xem nha, liệu nó có tiếp xúc điện tốt hay không. Đây, sau khi mình đo thì mình thấy nguồn điện tiếp xúc cũng khá là tốt. Tuy nhiên nó không thể nào dẫn điện mạnh bằng dây đồng được. Tức là bằng cái que đo bằng đồng được. Nhưng mà nó cũng gọi là dẫn điện cũng rất là ok các bạn ạ. Đều là kim loại với nhau cả. Với cái que đo này thì không chỉ có tác dụng là để đo các linh kiện điện trở hay là các linh kiện ở trên một cái bo mạch điện tử, mà mình sẽ sử dụng cái que đo này để mình thông những cái lỗ cắm chân linh kiện này. Đây nhá. Sau khi đã rút linh kiện ra xong thì nó sẽ tồn tại những cái lớp màng mỏng, tức là lớp thiếp mỏng ở trên cái bề mặt mạch linh kiện này. Mình sẽ thông lỗ nó để cắm linh kiện lần sau cho nó dễ nha các bạn nhé. Với cái que đo này không chỉ là chúng ta sử dụng để cắm linh kiện hay thông lỗ hoặc là đo đạc, mà có thể sử dụng để làm chọc lỗ khe sim trên điện thoại. Đấy, rất là tốt các bạn ạ. Nó có rất nhiều là công dụng, các bạn có thể áp dụng và tùy chọn khác nhau, tùy theo các bạn muốn áp dụng như thế nào thì các bạn áp dụng. Với hai cái đầu que đo này được làm bằng inox thì hai cái đầu này nó rất là cứng các bạn ạ. Đấy. Trong quá trình sử dụng thì nó rất là bền. Trong quá trình đo đạc các linh kiện nhỏ hoặc là linh kiện lớn đều đo đạc được, hoặc là áp dụng vào những cái công việc khác để thông lỗ hay là khoan cái gì đó, tùy theo nhu cầu của các bạn. Vì hai đầu que đo này nó có thể đo được các linh kiện SMD nhỏ như thế này, cũng rất là tốt các bạn, và quá trình sử dụng rất là bền. Đấy. Ở đây thì mình làm video theo yêu cầu của một số bạn và mình đã chế tạo ra một cái bộ que đo có độ đầu rất là cứng và áp dụng được rất nhiều việc. Đấy. Mình hy vọng video này sẽ hữu ích cho các bạn trong công trình sửa chữa điện tử hoặc là sửa chữa đồ vật tại gia đình, hoặc là vọc chế những cái đồ gì đó tại gia đình. Rồi, video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn thấy video của mình hay và ý nghĩa thì các bạn hãy nhấn like và chia sẻ video này tới mọi người cùng biết nhé. Và đừng quên nhấn nút subscribe, đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sắp tới. Bye bye.